Hầu hết chúng ta đều đồng ý rằng mèo và người rất khác nhau. Chúng ta có xu hướng nghĩ về bản thân mình phát triển hơn, như một loài cao hơn, không chỉ vì trí thông minh vượt trội, mà còn vì chúng ta đã cho mình món quà về đạo đức và luân lý. Không giống như mèo, chúng ta biết điều gì là thiện và ác, đúng và sai, và chúng ta khao khát vượt qua thú tính để cải thiện đạo đức, và biến thế giới thành một nơi tốt đẹp hơn. Mặt khác, mèo không quan tâm đến đạo đức. Chúng không có tham vọng cải thiện thế giới, cũng như bản thân chúng. Hầu hết thời gian, mèo hoàn toàn thờ ơ, chúng dường như không quan tâm đến những con mèo khác, và không quá gắn bó với chủ của chúng. Nhưng điều này có nghĩa là mèo là những sinh vật vô đạo đức, nhẫn tâm. Có phải mèo, từ quan điểm triết học, không có đạo đức và đức hạnh? Theo nhà triết học John Gray, tác giả của cuốn sách Philosophy, Cast and the Meaning of Life, mèo có đạo đức và cũng có khả năng yêu thương và tình cảm. Ngay cả khi mèo thực sự có thái độ thờ ơ, bất cẩn, chúng quan tâm sâu sắc đến một số thứ nhưng chủ yếu là nếu nó phù hợp với chúng. Trái ngược với con người, mèo không có tôn giáo, triết lý đạo đức hay bất kỳ hệ thống bên ngoài nào khác cung cấp cho chúng đạo đức, hoặc quy tắc để sống. Và chúng không cần những thứ như vậy để sống một cuộc sống đầy đủ của loài mèo. Đạo đức của một con mèo, hoặc triết học đến từ bên trong, vì nó đã biết cách sống. Vì vậy, chúng ta có thể coi triết lý của mèo là một phản triết học, vì nó thách thức triết học truyền thống và thay vào đó, đưa ra một cách tiếp cận cuộc sống nguyên thủy hơn hoặc có lẽ là mèo hơn. Cuốn sách Triết lý về mèo, mèo và ý nghĩa của cuộc sống, giải thích triết lý về mèo bằng cách sử dụng những hiểu biết thú vị của John Gray, được bổ sung bằng các lý thuyết và quan điểm của các triết gia khác như Arthur Schopenhauer, Michel Montaigne và Plato. Dựa trên những diễn giải của tôi về ý tưởng của Gray, video này khám phá những điều chúng ta có thể học được từ loài mèo. Lời giải thích của Gray về triết lý của loài mèo bắt đầu bằng câu chuyện về một triết gia, rằng ông đã thuyết phục được con mèo của mình ăn chay. Gray nghĩ rằng nhà triết học đang nói đùa, nhưng không phải vậy. Nhà triết học nghiêm túc tin rằng con mèo của mình đã chọn chế độ ăn không thịt. Hóa ra con mèo ăn chay ở nhà nhưng đã bổ sung chế độ ăn uống của mình, bằng cách bắt động vật, như chuột và chim. Con mèo không quan tâm đến ý tưởng đạo đức của chủ nhân, về việc loại bỏ thịt khỏi thực đơn vì lợi ích của các loài động vật khác. Bản chất mèo là loài siêu ăn thịt, nghĩa là cơ thể chúng cần thịt để phát triển. Chế độ ăn chay có thể chấp nhận được đối với loài ăn tạp như con người, nhưng nó không phù hợp với mèo. Tuy nhiên, con mèo không cảm thấy khó chịu trước nỗ lực thúc đẩy chế độ ăn chay của chủ nhân. Nó chỉ chấp nhận hoàn cảnh, đi theo con đường của riêng mình và trung thành với bản chất bẩm sinh của mình. Ý định áp đặt đạo đức con người lên con mèo của nhà triết học là khá đáng nghi ngờ. Mèo không cần đạo đức để sống. Chúng đã biết mình cần gì và sống cuộc sống của mình như thế nào. Hơn nữa, mèo, không giống như con người, mặc định là vui vẻ, thoải mái và hài lòng và không cần lời khuyên đạo đức từ một loài thường xuyên bồn chồn và bất hạnh. Và như vậy, Gray kết luận rằng nhà triết học có thể học được điều gì đó từ con mèo, chứ không phải ngược lại. Con người nhìn chung dường như không hài lòng với bản chất của mình và họ đang liên tục tìm kiếm một thứ gì đó mà họ không phải, đôi khi đến mức vô lý. Họ cũng phải chịu đựng sự tức giận hiện sinh liên tục. Do đó, họ bám vào triết học và tôn giáo, hy vọng trả lời được nhiều câu hỏi của họ và tìm lại ý nghĩa. Họ cần đạo đức, hay phép tắc để xác định thế nào là thiện và ác, thế nào là hoàn thiện, thế nào là không làm người xấu. Lập trường của Gray về đạo đức là vô thần, nghĩa là hầu hết nếu không phải tất cả, các quy tắc này về cơ bản là sản phẩm của trí tưởng tượng của mọi người. Vì vậy, không có quy tắc đạo đức nào của chúng ta vốn dĩ là đúng, vì chúng là những đánh giá về giá trị. Đạo đức đối với người này là vô đạo đức đối với người khác. Và giống như phong cách quần áo, đạo đức cũng có lúc lỗi thời. Vì vậy, những gì học đạo đức ngày nay có thể là vô đạo đức trong một thập kỷ kể từ bây giờ. Gray đã viết rằng những người cho rằng họ có đạo đức chỉ đơn giản là bày tỏ cảm xúc và cách họ cảm nhận về mọi thứ, và thỉnh thoảng sử dụng các sự kiện để hỗ trợ cho các đánh giá giá trị của họ. Tuy nhiên, con người sẵn sàng áp đặt đạo đức thường là phi lý của họ lên người khác, bảo vệ nó bằng bạo lực, truy tố những người không tuân thủ và bịt miệng những người không đồng ý. Mặt khác, mèo dường như hoàn toàn ổn với việc là mèo. Và trừ khi sự an toàn hoặc thoải mái của chúng bị đe dọa, chúng hài lòng với thế giới xung quanh. Chúng không cảm thấy cần phải thay đổi bản chất của chúng cũng không cần những quy tắc chỉ dẫn chúng phải sống như thế nào.
và ngay cả khi chúng gặp phải những người ngớ ngẩn cảm thấy cần phải thay đổi mọi thứ, có thể về bản thân, về phần còn lại của thế giới, chúng cũng chỉ chấp nhận phớt lờ và bỏ đi. Mèo chỉ đơn giản là làm những gì phù hợp với mèo, bỏ qua các triết lý đạo đức giả tạo, học thuyết tôn giáo và ý thức hệ. Nhưng theo Gray, mèo không vô đạo đức. Đạo đức của chúng đến từ nguồn gốc tự nhiên, bẩm sinh, không phải từ ý tưởng. Ví dụ, mèo có thể là loài cung cấp và bảo vệ cực kỳ dũng cảm, và xuất sắc cho con non của chúng. Nhưng chúng không làm điều đó để được những con mèo khác hoặc chủ của chúng khen ngợi, và chấp thuận. Mèo rất dũng cảm vì điều đó mang lại lợi ích tốt nhất cho con non của chúng, thứ mà chúng vô cùng quan tâm. Trong những trường hợp khác, chúng quyết định chạy trốn khỏi một tình huống đơn giản vì mục đích sinh tồn, đó là cách hành động tốt nhất. Sau đó, chúng cũng không tự trách mình vì hèn nhát. Triết lý thuần khiết, tự nhiên này của loài mèo giúp chúng giải thoát khỏi một gánh nặng lớn, đó là chúng không nghiền ngẫm và lo lắng về điều gì là tốt và xấu, đạo đức và trái đạo đức, những gì chúng nên làm và không nên làm, và những con mèo khác có thể nghĩ gì về chúng. Chúng chỉ làm theo bản chất khiến chúng phải làm. Và do đó, mèo nói chung yên tĩnh và vô tư hơn nhiều so với con người chúng ta. Những người thường bị dày vò bởi đủ loại suy nghĩ và ý tưởng lan man, đôi khi đến mức phát điên hoàn toàn. Không giống như nhiều loài động vật khác, mèo chưa bao giờ được con người thực sự thuần hóa. Ví dụ, những con chó đã một phần trở thành con người, theo Gray. Và, giống như bò và ngựa, nhiều con chó đã học cách phục vụ chúng ta bằng cách thực hiện các nhiệm vụ. Mèo thì không như vậy. Kỹ năng săn mồi của chúng có thể hữu ích, nhưng chúng không đi săn theo mệnh lệnh. Khoảng 12.000 năm trước, mèo bắt đầu sống cùng với con người trong các cộng đồng nông nghiệp ở Cận Đông, ngày nay nằm ở Thổ Nhĩ Kỳ, Iraq và Israel. Con người nhanh chóng nhận thấy sự hữu ích của mèo khi họ săn bắt loài gặm nhấm, và các loài động vật khác ảnh hưởng đến kho chứa ngũ cốc của họ. Do đó, con người đưa mèo vào các trang trại và tàu, để chúng đi du lịch và chinh phục phần còn lại của thế giới. Đó là những con mèo được hưởng lợi nhiều nhất từ mối quan hệ của chúng với con người. Cho đến ngày nay, con người đã phục vụ như nguồn cung cấp thực phẩm ổn định và cung cấp cho chúng nơi trú ẩn. Mèo có thể hữu ích cho con người ở một mức độ nào đó, nhưng chủ yếu chúng chỉ thích bầu bạn với đồng loại của chúng. Đồng thời, mèo không cần chúng ta. Chúng không coi mình là tài sản của những người chăm sóc chúng. Chúng có thể rất thích những người bạn đồng hành là con người của mình, nhưng không bám lấy họ. Nếu chúng thích ở với chúng ta, chúng sẽ ở lại, nếu không, chúng rời đi. Nếu con người cho chúng thức ăn, chúng sẽ lấy nó. Nhưng nếu con người ngừng cho chúng thức ăn, chúng sẽ lại bắt đầu đi săn. Vì vậy, như Gray kết luận, mèo đã thuần hóa con người bằng cách dạy họ yêu thương chúng. Mèo không phải là loài sống theo nhóm mà có tính cá nhân cao. Chúng hợp tác khi cần thiết nhưng thường hoạt động một mình. Trái ngược với con người, chúng không quan tâm đến bản sắc nhóm hay cảm giác thân thuộc. Chúng không cần phải cảm thấy được chấp nhận, và chắc chắn không quan tâm đến những gì những con mèo khác nghĩ về chúng. Ngoài ra, mèo có thể dễ dàng ở một mình, không giống như hầu hết con người, không thể chịu đựng được việc ở một mình và liên tục tìm mọi cách giải trí, để đối phó với sự bồn chồn bẩm sinh và rời xa thực tế cuộc sống, đau đớn, chết chóc và mất mát. Mèo không cần phải chạy khỏi chính chúng. Chúng ổn với mọi thứ. Vậy, làm thế nào mà mèo, không giống như con người, rất hạnh phúc và hài lòng? Theo Gray, bí quyết hạnh phúc của loài mèo là chúng không kể cuộc đời mình như những câu chuyện. Mèo không tự giác, và không tìm thấy ý nghĩa trong việc xây dựng câu chuyện về cuộc đời của chúng. Mặt khác, con người dường như bị ám ảnh bởi những câu chuyện. Họ có xu hướng sáng tạo hoặc tìm kiếm những câu chuyện giải thích sự tồn tại của họ, và thế giới xung quanh. Những câu chuyện họ tự kể thường rất mong manh nên cần được xác nhận liên tục. Do đó, họ tìm đến tôn giáo và triết học để có những câu chuyện ít mong manh hơn, an toàn hơn. Không có gì gây bất lợi cho hạnh phúc của chúng ta hơn là một câu chuyện bi thảm, tan vỡ, mà thật không may, hầu hết chúng ta đều có rất nhiều. Do đó, tình trạng mặc định của con người là đau khổ. Chúng ta liên tục nghiền ngẫm, lo lắng, không hài lòng với những gì đang có và tìm cách thoát khỏi nó. Mặt khác, điều kiện mặc định của mèo là hạnh phúc. Mặc dù mèo có thể gặp phải những nghịch cảnh lớn, nhưng những nghịch cảnh này tác động đến chúng theo cách khác, vì chúng không tạo ra những câu chuyện hay lịch sử từ nghịch cảnh, cũng như không xây dựng một tương lai khả dĩ. Lịch sử và tương lai hầu như không liên quan đến chúng, và chúng không tập trung vào những khái niệm như cái chết và bệnh tật. Chúng ăn và ngủ khi chúng cảm thấy cần thiết, và bảo vệ bản thân và con của chúng nếu chúng phải làm vậy, nhưng không dành thời gian lo lắng về những điều này. Tuy nhiên, mặc dù không có khả năng tạo ra những câu chuyện, mèo là một loài rất thành công đã lan rộng ra toàn thế giới, và phát triển cho đến ngày nay.
Mèo có thể dạy chúng ta điều gì về hạnh phúc? Trước hết, chúng ta không nên cố trở thành mèo, theo Gray. Chúng ta là con người, và chúng ta không thể thay đổi điều đó. Bản chất của chúng ta là tạo ra những câu chuyện và không hài lòng với cách mọi thứ diễn ra. Có lẽ sẽ luôn có một số hình thức tôn giáo, và chúng ta sẽ luôn quan tâm đến triết học. Nếu những con mèo có thể hiểu được những ý tưởng triết học của chúng ta, có lẽ chúng sẽ không quá coi trọng mà chơi với những ý tưởng đó, như chơi với một quả bóng len. Rốt cuộc, triết học đã lỗi thời đối với mèo, nhưng mèo có thể gây cười. Theo Gray, nếu mèo có thể dạy chúng ta điều gì đó về hạnh phúc, thì chúng sẽ không đưa ra một bộ quy tắc nào mà chúng ta phải tuân theo, chẳng hạn như 12 quy tắc sống của Jordan Peterson. Thay vào đó, chúng sẽ cung cấp cho chúng ta sự khôn ngoan của chúng một cách vui vẻ, không bắt buộc và không mong đợi chúng ta làm theo. Gray giới thiệu cho chúng ta 10 lời khuyên cho cuộc sống bắt nguồn từ kinh nghiệm cả đời của ông ấy. Với mèo, hãy xem 3 trong số chúng, 7 cái còn lại bạn sẽ tìm thấy trong cuốn sách của ông ấy. Nhân tiện, chúng được dịch từ tiếng Hà Lan. Mẹo số 1, đừng bao giờ cố gắng thuyết phục mọi người cư xử hợp lý. Gray nói rằng cố gắng thuyết phục mọi người cư xử hợp lý, cũng giống như cố gắng bắt mèo ăn chay, rất có thể, điều đó sẽ không xảy ra. Hầu hết mọi người bị chi phối bởi cảm xúc, và sử dụng lý trí chủ yếu để hỗ trợ những gì họ tin tưởng, chứ không phải để xác định xem những gì họ tin là đúng. Nếu bạn bị làm phiền bởi sự phi lý của con người, hãy giống như một con mèo và bỏ đi. Mẹo số 3, đừng tìm kiếm ý nghĩa trong đau khổ. Theo Gray, có nguy cơ là sự đau khổ của chúng ta trở thành ý nghĩa của chúng ta. Vấn đề với điều này là toàn bộ cuộc sống xoay quanh sự khốn khổ của chúng ta, đó không phải là cách sống tốt đẹp. Một con mèo sẽ nói, đừng dính mắc vào đau khổ và hãy tránh xa những người đang đau khổ. Mẹo số 5, hãy quên việc theo đuổi hạnh phúc đi, và có thể bạn sẽ tìm thấy nó. Theo Gray, chúng ta sẽ không tìm thấy hạnh phúc bằng cách theo đuổi nó, bởi vì chúng ta không biết điều gì khiến mình hạnh phúc. Cách để con mèo hạnh phúc là làm điều gì đó mà chúng ta thấy thú vị, điều này sẽ khiến chúng ta hạnh phúc mà không cần biết gì về hạnh phúc. Mèo không biết về khái niệm hạnh phúc hay hạnh phúc nghĩa là gì. Mèo chỉ là mèo. Cảm ơn các bạn đã xem video.